Namo Sakyamuni Bouddha. Voici le message du secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, pour l'événement de Vesak 2023. J'adresse mes plus chaleureuses félicitations aux millions de bouddhistes du monde entier qui célèbrent ce grand jour du Vesak, commémorant la naissance, l'illumination et le nirvana du Bouddha. Le sens authentique et profond de cette célébration solennelle et sacrée de Vesak résonne aux valeurs qu'incarnent les Nations Unies, sur la compréhension et la volonté de vivre ensemble dans l'harmonie entre les peuples et de promouvoir la paix dans le monde. En cette période de conflit, les enseignements du Bouddha sur la tolérance, sur l'amour et la compassion, ainsi que se mettre au service des êtres, sont devenus une source de réconfort et de force immense pour l'humanité. Si nous voulons bâtir un chemin d'avenir meilleur, alors nous devons cultiver en notre propre nature le sens profond de l'esprit de Vesak. Tendons ensemble la main pour harmoniser nos différences et soyons au-delà de nos intérêts personnels et égoïstes, afin de s'unir ensemble et pour redonner au monde sa nature pacifique. Namo Sakyamuni Bouddha. Namo Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Toàn thể đệ tử Phật tử chúng con tâm tư lắng động đang ngồi tại chánh điện thiệt minh này. Giờ này chúng con hướng về ngày Vesak đại lễ Phật đản, hướng về 10 phương chư Phật, chư hiền thánh tăng. Chúng con cung thỉnh Hòa thượng trưởng ban tổ chức ban đạo từ cho chúng con được ân kim công đức. Chúng con thành kính cung thỉnh Đại Lão Hòa thượng Thích Tấn Thiện. Je vous prie maintenant d'accueillir respectueusement le très vénérable Tantre, qui est responsable de la patrimoine pour l'allocution de Vesak. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn đức tăng ni cùng toàn thể Phật tử hiện diện hôm nay. Namo Sakyamuni Bouddha. Chers membres du Sangha, chers fidèles bouddhistes et amis sympathisants. Kính thưa tất cả quý vị, tối hôm qua lúc 7 giờ chiều, một cái trận mưa trong lịch sử, phải là chúng tôi ở tại Lyon trên 40 năm, ngay qua trận mưa lịch sử thì Ora toàn được phẳng, rồi giống như là trời sập về dưới sụp xôn rất tràn ngập. Chúng tôi rất lo âu không biết hôm nay thực hiện cái chương trình cúng dường đại lễ Phật đản hay không. Namo Sakyamuni Bouddha. Hier, un événement d'une ampleur immense, incroyable, par rapport à ce qu'on a vécu par rapport à la pluie qui s'est abattue ici dans la région. La pagode a subi une inondation au niveau du sous-sol et donc nous étions inquiets par rapport à l'organisation de Vesak aujourd'hui. Donc nous ne savons pas à ce moment-là comment ça allait se passer par rapport à cette journée. Và sáng hôm nay không khí trời quán đản để tiếp đón tất cả cộng đồng Phật tử chúng ta về trụ tại chùa Thượng Linh để long trọng tổ chức đón mừng Phật đản 2024. Donc ce matin, le temps a changé et on dit toujours après la pluie il y a le beau temps. Donc nous avons aussi une atmosphère pour vous accueillir pour cette cérémonie de Vesak. Donc nous sommes heureux aussi que vous soyez présents aujourd'hui pour célébrer le 2667e anniversaire de Vesak. Hôm nay đánh dấu lịch sử
Đức Phật ra đời lần từ 2647 năm trước Tây lịch 623 năm. Donc aujourd'hui est un jour important pour commémorer, en temps de se rappeler de la vie du Bouddha. Donc nous célébrons cette année le 2647e anniversaire du Bouddha. Hiện diện Đức Phật trong mùa Phật đản để nói lên thông điệp về hòa bình, an lạc, hạnh phúc cho nhân loại. C'est un moment aussi pour parler de la paix dans le monde et pour tous les êtres. Chính vườn Lâm Thị Ni, nơi Đức Phật ra đời, cũng từ đó có một hội đồng cầu nguyện hòa bình cho thế giới, tất cả các tôn giáo. Actuellement, au jardin de Lumbini, un groupe de pratiquants sont en train de faire des souhaits pour la paix dans le monde, réunissant toutes les traditions. Đức Phật dạy rằng tất cả chúng sinh đều có dòng máu đỏ và nước mắt cùng mặt. Không lý do gì tất cả chúng ta tạo sự đau khổ cho nhau. Le Bouddha a enseigné que tous les êtres ont le sang rouge et ont les larmes salées. Et comment cela se fait-il que nous-mêmes, entre nous, nous nous détruisons? Vì vậy mà năm 1999, Hội đồng Liên Hợp Quốc ở tại New York quyết định lạy Ngài Phật Đản để cầu nguyện hòa bình cho thế giới. À partir de cet enseignement, en 1999, les Nations Unies ont décidé que la journée de Vesak est aussi un symbole pour la paix dans le monde. Đặc biệt hơn, năm này tại Tòa Bạch Ốc, chính phủ Hoa Kỳ cử hành đại lễ Phật Đản tại trong Nhà Trắng. Donc, à la Maison Blanche, pour cette occasion, ils ont aussi célébré Vesak. Để đánh động tâm tư của nhân loại, không vì lý do gì mà tạo sự chiến tranh, chia sẻ, mà bây giờ cuộc chiến tranh này vẫn chưa chấm dứt, làm cho nhân loại đang đau khổ. Hàng triệu người đã chết, hàng triệu người đã tị nạn khắp Âu Châu này. Không những Âu Châu mà cả Ái Châu chưa biết cuộc chiến này rồi sẽ chấm dứt lúc nào. C'est pour aussi réveiller les consciences sur ce qui se passe actuellement en Europe par rapport à la guerre en Ukraine. Nous ne savons pas où est-ce que ça va mener, mais le constat actuel, c'est qu'il y a beaucoup de souffrance et de destruction. Nhìn lại thời tiết, năm này thời tiết càng nắng hơn. Năm vừa rồi đã nắng rồi, và năm này thời tiết khắp ở Âu Châu sẽ tăng nhiệt độ cách ngoài sự tưởng tượng. Vừa rồi tại Đài Loan cũng như miền Nam nước Pháp như Perpignan, nước non cũng có hưng hạn đang xảy ra. Pour aussi réveiller les consciences sur le climat, eh bien, il est dit qu'à l'avenir, le réchauffement climatique va s'accélérer. Et on a vu à travers les actualités que même en France, certaines régions subissent une vraie sécheresse, par exemple au sud de la France. Chúng ta phải tưởng tượng đất nước Việt Nam càng nắng vừa rồi trên 45 độ, thằng giống như bên Ấn Độ. Et au Vietnam, on a compté plus de 45 degrés, comme en Inde. Chúng ta nhìn xa hơn nữa ở Trung Hoa, cần năm này bao nhiêu trâu bò bị chết hết. Et en Chine, beaucoup d'animaux meurent de la chaleur. Trong kinh Pháp Hoa, Đức Phật dạy rằng 8 giới công an do như họ trạch, dục giới, sắc giới và vô sắc giới, như chúng ta đang ở trong già lửa. Tuy rằng ở đây nhưng mà lửa đang đốt xung quanh chúng ta đang sống trong già lửa. Dans le Sutra du Lotus, le Bouddha a enseigné que ce monde est comme un monde
feu. Donc dans les trois royaumes, le royaume du désir, le royaume avec forme et sans forme, c'est ce monde-là qu'on compose ici qui est en feu. Chúng ta muốn được an tâm hướng về Tam Bảo, luôn luôn gieo câu niệm Phật vào trong tâm mình để tâm mình trở thành tâm Phật. Có như vậy đem lại sự an lạc và hạnh phúc cho chúng ta. Donc si nous voulons nous détacher de ce monde, nous devons pratiquer tous les jours dans une pratique méditative de récitation et d'invocation des Bouddhas pour qu'on puisse garder et purifier notre intérieur dans un sens beaucoup plus serein et beaucoup plus calme. Hôm nay kỷ niệm đại lễ Phật đản 2647 năm, chúng ta không quên cầu nguyện cho thế giới hòa bình, chúng sinh an lạc, cầu nguyện cho đất Pháp mưa thuận gió hòa, vượt qua sự khó khăn, đem lại phồn thịnh kinh tế hạnh phúc cho muôn dân. Donc pour cette célébration de Vesak, nous devons faire beaucoup de souhaits pour la paix dans le monde, ainsi qu'en France, pour que la sécurité puisse régner et que tous les êtres qui vivent dans ce pays puissent aussi évoluer dans le bon sens. Hôm nay chúng ta đang hạnh phúc trong chánh điện để kỷ niệm Đức Phật. Chúng ta không quên những người ngoài biên thủy, họ giữ an ninh để cho chúng ta được sống hạnh phúc như thế này. Chúng ta thành tâm cầu nguyện và mong Đức Phật gia hộ cho thế giới hòa bình, chúng sinh an lạc, cầu nguyện cho tất cả cộng đồng Phật tử chúng ta luôn luôn an lành và hạnh phúc trong hạnh hảo quán Đức Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Donc actuellement, nous sommes à l'intérieur du temple dans un état serein et calme. Mais nous prenons aussi conscience qu'il y a des personnes à l'extérieur qui gardent cette sécurité de calme et de sérénité. Donc c'est aussi grâce à cet état de sérénité que nous pouvons faire des souhaits pour la paix dans le monde, à nos familles et aussi à maintenir le bonheur chez nous. Nam Mô Sakyamuni Buddha. Chúng con xin tri ân Hòa Thượng đã ban đạo từ lĩnh vực xã hội cho đến giáo lý thâm sâu của Đức Phật. Chúng con xin tri ân Ngài, cung thỉnh Ngài an tọa. Giờ này những đóa hoa tươi, những đóa hoa tâm, những đóa hoa lòng đang nở rộ trong lòng chúng con. Xin mời các em Phật tử dâng lên những đóa hoa tươi cúng dường nhân ngày đại lễ Phật đản hôm nay. Mời các em. Donc nous remercions notre très vénérable pour ses conseils et son message. Et nous accueillons maintenant le groupe de danseuses de la famille des jeunes bouddhistes de la période pour une danse d'offrande de fleurs pour accueillir la venue du Bouddha. Namo Sakyamuni Buddha. Tiếp theo các em Phật tử dân hoa cúng dường. Quý vị không?
ban chính phủ gửi ba hồi chuông trống mát nhẹ. Chúng con thành kính cung thỉnh chư công đức tăng ni niêm hương bạch Phật. Xin mời gia đình Phật tử hát bài trầm hương đốt.